Thanh niên tranh thủ ngân nga bài hát tự sáng tác khiến bao anh em xúc động. Giờ ta chẳng còn chi, như trắng tay chẳng hơn, đi cây chẳng còn kính vần. Tiền có kiếm như nước thì cũng sẽ thu hết, tuy không trắng tay nhưng lại không. Rồi rồi, mày xong rồi. Mới đây một thanh niên trong lúc đang tất bật với công việc nhà của mình và của chính mình đã hát lên nỗi lòng. Thế mà khi các anh em nghe xong thấm lòng mà bảo có khác gì nhau đâu. Cụ thể trong lúc đang giặt những bộ quần áo cho vợ, anh trai với niềm đam mê ca hát bất diệt đã ngân nga bài hát. Nghe thấy tiếng trong phòng tắm vang ra, tưởng có chuyện gì nên chị vợ đã đi vào. Ấy thế mà khi đến gần chỉ thấy chồng mình đang hát, nhưng bài hát này lời nó lạ lắm. Dựa trên nền nhạc Kiếp Đỏ Đen, anh trai đã sáng tác ra bài hát mang tên Kiếp Vợ Con. Giờ ta chẳng còn chi, như trắng tay chẳng hơn, đi cây chẳng còn kính vợn. Tiền có kiếm như nước thì cũng sẽ thu hết, tuy không trắng tay nhưng lại không. Đang vui là thế, không nghĩ suy ngày hôm sao giờ dính lấy chữ vợ. Cả trăm tâm hồn sáng rồi mà vẫn ngu ngốc, cứ nghĩ lấy vợ mày dính. Ta mang đau nghiệp trường nên mới đi đọa đây, sống hết tiếc mày cũng dở hơi. Ta mang bao nghiệp chướng, giờ thân ta như cù ly, xin hãy tránh xa chữ vợ con. Anh bảo ai dở hơi đấy? Sau khi bị vợ phát hiện, mặt anh trắng bệch không còn tí máu. Anh em thấy được hình ảnh của mình đâu đó trong bài hát này mà không khỏi thông cảm cho anh. Nhiều dân mạng xem xong không khỏi buồn cười mà để lại những chia sẻ. Đã trốn tận vào nhà vệ sinh để than khóc rồi mà vẫn không thoát được. Các hạ ăn gì mà liều mạng thế, còn ổn không thì lên tiếng để anh em mừng nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Tin Ngắn 3 Phút để cập nhật những thông tin nóng hổi mỗi ngày nhé.